Mến chào tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với một bài giảng mới của Web 5 ngày. Bài giảng tuần này phải nói là quá đong đầy cảm xúc đối với bản thân tôi nói thiệt. Tại vì mấy ngày qua đó, khi mà tôi làm kịch bản, tôi soạn cái giáo án á, tôi háo hức và tôi nôn nóng lắm. Nôn nóng hoài luôn á các bạn, lúc nào cũng nghĩ về cái kịch bản này và chỉ đợi khi nào rảnh để thu thôi. Tại vì tôi có một cái niềm tin rất lớn và rất sâu sắc, đó là bài giảng này sẽ có thể giúp ích cho rất nhiều người, giúp ích một cách sâu sắc. Bài giảng này là gì mà tôi mê dữ vậy? Bữa nay tôi sẽ chỉ các bạn một cái công thức 4 bước để bạn muốn cái gì thì bạn cũng biết cách để đạt được cái đó. Đó là tôi khẳng định đấy. Rõ ràng, chi tiết, cụ thể và có luôn cái mẫu, cái bản đồ để các bạn chỉ cần nhìn, xem và áp dụng thôi. Thôi, háo hức quá ha. Bây giờ chúng ta sẽ vô đề ngay các bạn nha. Trước khi mà qua phần tiếp theo, tôi mong các bạn giúp chúng tôi bằng cách bấm vào nút like ở bên dưới cái video này nếu các bạn thích nó, hoặc là nút dislike nếu các bạn không thích, và các bạn cứ thẳng thắn nha. Cái việc này thực sự rất ý nghĩa với chúng tôi, tại vì tôi cần nhìn vào số liệu thích hoặc là không thích này để mà chỉnh sửa, để mà hoàn thiện, và những cái video sau nó sẽ hay hơn video trước. Nếu các bạn thấy video sau mà hay hơn cái video trước á, chắc chắn cái người góp một phần vào đó là các bạn, thông qua cái việc bấm thích hoặc là không thích nha. Các bạn giúp tụi tôi nha. Mến chào các bạn đã quay trở lại với chương trình. Các bạn đừng quên nha, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Và để xem rất đơn giản thôi. Các bạn hãy vào YouTube, gõ từ khóa bài học kinh doanh Web 5 ngày. Sau đó kéo xuống sẽ thấy một cái chấm đỏ tròn tròn đi kèm với một cái dòng tiêu đề. Đó là bài học kinh doanh Web 5 ngày chính chủ. Các bạn chỉ cần bấm vào xem thì cái bài đầu tiên luôn luôn là bài mới nhất các bạn nha. Và tôi biết là tất cả chúng ta đều đang rất là chờ đợi cái cách để muốn cái gì thì có cái đó. Và nó có phương pháp, nó có sự chi tiết tới mức là các bạn sẽ được tặng một cái bản đồ rõ ràng và chỉ cần bước lên đó mà đi thôi. Tôi đã nghĩ cho các bạn tới mức như vậy đấy. Nên tôi hy vọng các bạn sẽ xem bài này một cách chậm rãi ha. Để coi một lần thôi là làm được. Không cần mà phải coi đi coi lại nhiều lần. Tăng view cho tôi làm gì mà mất thời gian của các bạn. Ráng coi chậm rãi, coi kỹ một lần là lụm, là áp dụng luôn cho cuộc đời của các bạn nha. Và cái phương pháp mà tôi sẽ giới thiệu đến các bạn, muốn cái gì được cái đó đó, nó sẽ tạm chia làm 4 bước ha. Thì đúng ra đó, theo cách dạy truyền thống, cái này tôi cũng chia sẻ với các bạn nhiều rồi, là bây giờ tôi sẽ nói cái khái niệm 4 bước ra, rồi sau đó giải thích, rồi bắt đầu lấy ví dụ thì nó dài lắm, mà nó chán nữa. Nên thôi tôi xin phép các bạn đi thẳng vào ví dụ cụ thể luôn. Bài này tôi sẽ lấy các bạn 2 ví dụ. Một ví dụ về tinh thần, về ước muốn, và một ví dụ về vật chất. Nên là muốn tốt cái tâm cũng có ví dụ, muốn tốt cái của, cái vật chất cũng có ví dụ luôn nha. Và đi vào từng ví dụ, nói tới đâu tôi sẽ khéo léo lòng vào đó và cho các bạn biết là nó đang ở bước số 1, số 2, số 3 hay số 4 của cái phương pháp muốn gì được đó. Chịu không? Tức là dạy qua ví dụ, nó vừa dễ vô mà nó vừa thực tế, nó ít mùi lý thuyết ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào ví dụ đầu tiên các bạn nha. Hello các bạn, đây là ví dụ đầu tiên nha. Và thực chất á, cái ví dụ này á, tôi có lấy nhiều lần rồi. Nhưng mà các bạn thông cảm cho tôi nha, không phải là tôi không muốn lấy nhiều ví dụ lạ đâu, mà tôi muốn lấy những cái gần gũi, những cái mà ai xem cũng hiểu. Thành ra những cái ví dụ của tôi nó quen thuộc lắm, nó đời thường, nó bình dị lắm. Tôi mong là các bạn hiểu nha. Cái sự bình dị, cái sự đời thường này là tôi cố tình đấy, vì tôi muốn mọi thứ đều dễ hiểu nha. Quay trở lại với cái ví dụ của chúng ta ngày hôm nay. Bây giờ các bạn tưởng tượng nha. Các bạn tưởng tượng có một cái anh kia tên Tý đi. Anh này thì hơi thừa cân. Dạo này anh cũng thấy người của anh mập mạp mũm mĩm. Ảnh leo cầu thang ảnh hay mệt. Ảnh làm việc thì ảnh khó tập trung. Tối ngủ thì ảnh hay ngái nhiều. Đó, nói chung là tất cả những thứ đó gây ra là do cái sự mập của ảnh đấy. Các bạn hình dung không? Thì bây giờ tôi hỏi các bạn, nếu các bạn là anh Tý thì các bạn muốn cái gì? Rõ mồn một. Muốn giảm cân chứ muốn cái gì? Đúng không? Giảm cân. Vậy thì
Bước số 1 của phương pháp 4 bước mà tôi chỉ các bạn trong ví dụ đầu tiên rất đơn giản thôi. Xác định mình muốn cái gì trong cuộc đời của mình, và trong tình huống này là một cái ước muốn rất thực tế, rất rõ ràng nhưng không dễ thực hiện. Đó là giảm cân. Vậy thì các bạn có thể viết ra một tờ giấy hay là note lại trên điện thoại. Bước 1, 2 chấm, tôi muốn giảm cân. Và hãy nhớ nha, đây là một cái tình huống giả định. Giả sử bạn cũng đang mệt giống như là anh Tý. Còn nếu các bạn ốm quá thì các bạn có thể đặt là tôi muốn tăng cân. Hãy tùy vào từng ví dụ của các bạn. Nhưng làm ơn nhớ, chúng ta đang học một cái phổ quát. Nó hàm chứa trong đó 4 bước rất là bao quát và có thể áp dụng trong mọi lĩnh vực, trong mọi thứ mà các bạn muốn biến nó trở thành hiện thực nha. Bước 1 rất đơn giản thôi. Xác định cái mình muốn. Và trong tình huống này đó là gì? Muốn giảm cân. Chấm hết. Bây giờ qua bước số 2. Dễ gì dễ dữ ha. Ok, như vậy là sau cái bước số 1 phải gọi là quá dễ, thì bây giờ chúng ta tới bước số 2. Cái bước này cũng gọi là dễ quá luôn. 2 bước đầu gần như là chả mất một chút thời gian công sức gì cả, chỉ cần ngồi suy nghĩ chơi chơi là ra thôi nha. Thì bây giờ ở cái bước số 2 này, các bạn hãy liệt kê ra 5 điều quan trọng nhất cần làm để thực hiện cái ý định, cái mục tiêu, cái mà các bạn mong muốn ở bước 1. Tôi nói là cái này dễ lắm các bạn, tại vì mình ngồi mình nghĩ sương sương thôi là ra liền à. Bây giờ thí dụ nè, muốn giảm cân thì bây giờ ngồi nghĩ chơi coi 5 điều mà mình cho là quan trọng đối với bản thân mình để mà có thể giảm cân được. Nhớ nha, ở bước này chưa cần làm gì cả, chỉ cần ngồi kể ra chơi chơi thôi. Và đặc biệt là đừng đoán gì nha, tôi khổ lắm. Rất nhiều người xem video của Web 5 ngày đoán và đoán trật không à. Nên thôi, coi đi, tôi sắp bật mí rồi. 4 bước là bây giờ đi tới bước thứ 2 rồi, còn gì nữa đúng không? Hãy cứ coi tôi làm tới đâu, theo tới đó đi, đừng đoán gì cả. Bây giờ nè, muốn giảm cân thì cần những cái việc gì? Thứ nhất là không ăn đồ ăn vặt, đúng không? Là giảm cân, một trong các bước giảm cân là đừng ăn đồ ăn vặt, thế thôi, đúng không? Rồi, các bạn hãy liệt kê ra thêm 4 cái nữa là xong bước số 2. Quá dễ, quá đơn giản luôn. Thì bây giờ tôi liệt kê thêm cái coi. Muốn giảm cân thì chắc là phải tập thể dục, đúng không? Tập thể dục đi. Và nhớ nha, suy nghĩ thôi chứ chưa cần làm đâu mấy ông cô nội. Chưa cần làm đâu, nên đừng có thấy cái này mà quýu. Khổ quá nha. Cái thứ 3 là sau khi mà ngưng đồ ăn vặt rồi tập thể dục, mình chắc cũng cần phải ăn kiêng ha. Mặc dù chưa biết ăn kiêng là cái quái quỷ gì, nhưng mà thôi, cứ suy nghĩ đi. Ráng bước này làm cho lẹ, liệt kê đủ 5 điều là thôi ha. Cái thứ 4 là đi ngủ sớm. Cái này tôi lên Google tôi kiểm tra các bạn ơi. Thức khuya mà nó gây béo phì các bạn ơi. Các bạn không tin hả? Lên Google gõ đi, rất nhiều cơ sở khoa học chứng minh cái điều đó. Thức khuya nó lại gây mập mới đau chứ ha. Thì thôi, trong giới hạn của chương trình này, tôi không thể nào mà giải thích những cái khía cạnh khoa học mà nó hơi xa như vậy. Các bạn muốn biết thì các bạn có thể tham khảo, nhưng ngủ sớm cũng là một cái cách tác động vào cái việc giảm cân đấy. Và bây giờ cái thứ 5 đó là không ngồi lâu. Ngồi lâu chỗ cái bụng chà bá lửa, các bạn thấy không? Cái việc mà ngồi một chỗ ít vận động á, nó cũng làm cho béo phì, nó cũng làm cho thừa cân đấy, đúng không? Đó, các bạn thấy dễ không? Ngồi nghỉ chơi chơi là đã thấy kiếm ra được 5 điều quá dễ dàng rồi. Thậm chí tôi kể thêm 10 điều nữa cũng được á, nhưng mà thôi, 5 điều được rồi ha. Thì các bạn nhớ giùm tôi cái chỗ này. Trong cái ví dụ về giảm cân, tôi kiếm ra 5 thứ tôi nghĩ là quan trọng nhất. Thì khi mà các bạn áp dụng vào cuộc sống của các bạn á, các bạn muốn cái gì thì các bạn cũng hãy kể ra 5 điều mà các bạn cho là quan trọng nhất. Kể cả các bạn muốn có tiền thì cũng làm với nguyên lý tương tự, nhưng có tiền thì đợi ví dụ số 2 đi, đừng gấp nha. Bây giờ cứ coi hết ví dụ này đi. Đấy, đó là xong rồi đó. Liệt kê ra 5 cái. Và nếu mà rảnh rảnh á, thử sắp xếp lại 5 cái này theo thứ tự từ dễ cho tới khó. Sắp xếp lại cho nó dễ, mình quản lý cho nó dễ ha. Thì bây giờ tôi sắp xếp luôn cho nó gọn. Với tôi, dễ nhất là không có ngồi lâu. Không ngồi lâu nó giúp cho mình đứng dậy đi toilet này nọ, nó làm cho mình có một chút vận động, đỡ phình cái vòng eo, ngại lắm ha. Nghĩ tới cái bụng bự thôi chán ha. Đó là cái dễ nhất. Cái dễ thứ nhì, nhớ nha, sắp xếp lại. Cái dễ thứ nhì là ngủ sớm. Cái dễ thứ 3 đó là không ăn đồ ăn vặt. Thực ra không ăn đồ ăn vặt nó bắt đầu hơi khó rồi, nhưng mà thôi, xét trong bình diện 5 cái thì nó vẫn là cái dễ thứ 3. Cái thứ 4 là tập thể dục. Và cái khó nhất đó là ăn kiêng. Đấy, ăn kiêng là khó nhất.
khó lắm các bạn nha. Thì thôi, chưa ai cần các bạn làm cái gì đâu, đang kể cho vui chơi thôi mà nha. Ok, đó là bước số 2, liệt kê ra 5 điều mà chúng ta nghĩ là quan trọng nhất để đạt được cái chúng ta muốn. Và chỉ cần thế thôi. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới bước số 3. Ok các bạn, đây sẽ là bước số 3, một trong những bước mà tôi gọi là tối quan trọng cho cái công cuộc muốn gì đạt được cái đó. Và tôi tạm gọi cái bước này tên là bản đồ. Chúng ta làm bất cứ cái gì cũng vậy thôi các bạn. Mình phải có cái đường để đi, mình phải có một cái đường hướng, phương hướng. Và cái bản đồ sẽ giúp chúng ta làm được chuyện đó. Và tôi đã vẽ sẵn cho các bạn một cái bản đồ. Các bạn chỉ cần tải về và xài mà thôi nha. Bước này các bạn tạm ngưng video và hãy vào một cái đường link tên là W5N, tức là tượng trưng cho web 5 ngày đấy. Gõ ở trên trình duyệt Google Chrome, Cốc, Firefox hay là Safari, cái nào cũng được. Gõ w5n.co Suyệt muốn không dấu nha, MUON, nhớ nha, .co nha, nhắc kỹ nha, chứ không phải .com. W5n.co Suyệt muốn không dấu và hãy tải ngay cái bản đồ đó về các bạn nha. Rồi ok, như vậy là chúng ta tải xong cái bản đồ rồi ha. Chúng ta mở ra, các bạn thấy ở trên màn hình đó. Bây giờ các bạn khoan, chưa cần để ý cái gì hết, chỉ cần nhìn qua hướng bên trái. Đó, nhìn qua hướng bên trái các bạn sẽ thấy một cái dãy số to dễ thương từ 1 tới 5 nha. Chỉ cần nhìn bên trái thôi nha. Khúc giữa từ từ chút xíu tôi hướng dẫn và giải thích. Chỉ cần nhìn bên trái trước, 1 tới 5. Chỗ này các bạn điền giùm tôi 5 cái thành tố, 5 cái hành động mà chúng ta vừa mới bàn với nhau ở bước số 2. Và đặc biệt hãy sắp xếp số 1 là cái dễ nhất, số 2 là cái dễ thứ hai, số 3 là cái dễ tiếp theo. Đó, các bạn thấy không? Sở dĩ cái bước trước á, tôi kêu các bạn sắp xếp lại theo thứ tự từ dễ tới khó, để qua tới cái bước này bóc cái đó quăng liền vô cái dãy số từ 1 tới 5 này là xong nha. Làm liền đi rồi tôi sẽ giải thích tiếp ha. Bây giờ tôi cũng bóc nó bỏ qua luôn. Rồi sau khi điền xong thì bắt đầu chúng ta nhìn một cách tổng thể cái bản đồ lại một lần nữa. Và chúng ta bắt đầu nghía vô cái khúc giữa ha. Cái khúc giữa cái gì đâu mà nó rối dữ ta. Cái gì đâu 1, rồi 21, rồi 321. Ủa cái gì vậy? Nhìn thấy nhức não. Yên tâm, tôi giải thích cho nghe ha. Bây giờ nè, các bạn suy nghĩ thử coi. Để mà đạt được cái mục tiêu mà chúng ta muốn á, thì một điều chắc chắn, chúng ta phải có hết tất cả các thành phần để đi tới mục tiêu đó. Đó là các thành phần đang nằm bên phía tay trái đó, đúng không? Có 5 thứ này thì gần như chắc chắn bạn sẽ đạt được cái mục tiêu của các bạn. Và trong tình huống này là giảm cân. Các mục tiêu khác cũng y như vậy thôi. Kể cả tiền bạc, muốn có thì mình phải sở hữu hết được tất cả các thành tố mà chúng ta đã dày công liệt kê. Vậy thì bây giờ nó lại xuất hiện một cái suy nghĩ mới. Khó à nha. Mình làm hết tất cả những cái này cùng một lúc là khó lắm á. Không phải đơn giản đâu. Nếu không muốn nói là bất khả thi. Tại vì chúng ta chưa bao giờ thực sự chuẩn bị và sẵn sàng để làm những thứ này. Khó vô cùng. Phải thừa nhận điều đó. Vậy thì bây giờ chúng ta phải có một cái con đường khôn ngoan hơn. Phải có một cái đường đi mà chắc chắn hơn để có hết 5 thứ này. Thì chúng ta bắt buộc phải đi theo cái mô hình rễ cây. Các bạn nhìn cái bản đồ ở giữa màn hình đi. Nó giống cái rễ cây không? Áp dụng cái mô hình rễ cây này sẽ giúp các bạn đạt được một cái điều gì đó dễ dàng hơn rất nhiều. Giờ các bạn dòm nè. Ở cái chỗ thấp nhất của cái mô hình này, các bạn biết số 1 tượng trưng cho gì không? Là cái điều đầu tiên các bạn nhìn thấy ở cái danh sách bên trái đó. Khi mà chúng ta bắt đầu làm một cái điều gì đó, chúng ta chọn cái dễ nhất mà làm trước. Và trong tình huống này, cái dễ nhất là gì? Đó là không ngồi lâu. Rất đơn giản, chọn cái dễ nhất mà làm trước. Sau khi mà làm xong cái dễ nhất rồi á, chúng ta đi lên một cái cấp độ rễ cây khác. Lúc này chúng ta làm cái điều dễ thứ hai nhưng vẫn song song duy trì làm cái điều dễ nhất. Đó là lý do các bạn thấy bậc tiếp theo sẽ là 21. Có nghĩa là bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm một thứ mới. Đó là ngủ sớm nhưng vẫn song song duy trì cái mà chúng ta đã làm đầu tiên. Đó là không ngồi lâu. Tại vì trong tình huống này, cái sự duy trì cái chúng ta đã làm được nó quan trọng lắm. Vì muốn giảm cân phải có 5 thứ này cùng một lúc.
luôn phải nhớ cái cùng một lúc nha. Thì bây giờ cái mô hình rễ này sẽ đẩy các bạn từ từ tới cái kỹ năng, cái mức độ thượng thừa là sở hữu cả 5 thứ cùng một lúc. Điều này rất quan trọng đấy nha. 2, 1. Rồi bắt đầu sau khi mà làm xong và thuần thục số 2 và số 1 rồi á, bắt đầu lên tiếp đụng tới cái thứ 3. Cái hành động thứ 3 mà chúng ta đã liệt kê ra là gì? Đó là không ăn đồ ăn vặt, đúng không? Tới thời điểm này, tới giai đoạn sau khi mà đã không ngồi lâu thuần thục rồi, sau khi mà đã đi ngủ sớm một thời gian khá rồi, thì mình lên cái trình độ tiếp theo là mình không ăn vặt. Nhưng trong lúc không ăn vặt cũng phải duy trì cái thói quen, đó là gì? Không ngồi lâu và cả ngủ sớm nha. Ở giai đoạn này các bạn chưa cần làm gì đâu, chúng ta chỉ đang ngồi phân tích thôi. Tôi phải nói cái câu này để các bạn đừng có nặng nề quá, mới đang ngồi nói chuyện chơi thôi, đã làm đâu. Nói cho các bạn hiểu cái mô hình rễ nó làm cho mọi thứ dễ dàng như thế nào. Còn một chút xíu nữa qua tới cái số 4, mọi thứ nó còn dễ hơn, vì chúng ta sẽ có một cái đòn bẩy để giúp cho mọi thứ được đưa vào đời sống. Đó. Và lên tiếp theo nữa, nãy đang nói tới cái bậc thứ 3 đúng không? Bây giờ lên tiếp 4, 3, 2, 1, làm cái mới và duy trì 3 cái cũ. Và cho tới khi nào mà các bạn được hết 5, 4, 3, 2, 1, cái bậc trên cùng của cái rễ, là chúc mừng các bạn đấy. Gần như các bạn đã chạm được cái thành công rồi, nói thẳng luôn. Đó, cái mô hình rễ nó rất vi diệu, nó rất quan trọng. Và nó không khó như các bạn nghĩ đâu. Mặc dù bây giờ nhìn vô thì vẫn khó, vẫn chưa có cảm giác gì nó dễ cả, đúng không? Nhưng bây giờ đã tới lúc chúng ta qua bước số 4. Cái bước làm cho mọi thứ trở nên dễ dàng với một cái thứ đòn bẩy, một người bạn song hành với tất cả chúng ta. Đó là cái gì? Qua bước số 4 thì các bạn sẽ biết. Nhưng có một cái điều tôi phải dặn trước. Có thể có những thứ hồi nãy giờ tôi nói với các bạn á, nó mâu thuẫn với một cái bài nào đó tôi đã dạy rồi, hay là nó trùng một chút xíu nào đó với các bài tôi cũng đã dạy rồi. Có nghĩa là vừa mâu thuẫn vừa trùng, đủ thứ hết. Thì hẹn các bạn ngay sau cái ví dụ này tôi sẽ giải thích. Yên tâm nha. Còn bây giờ qua tới bước số 4. Một cái gì đó sẽ giúp cho chúng ta làm cái điều này dễ hơn rất nhiều so với những gì mà chúng ta phân tích hồi nãy giờ. Let's go. Hello anh em. Như vậy là chúng ta đã ở bước số 4 rồi các bạn ha. Cái bước số 3 vừa rồi thì chúng ta vừa phân tích và giảng giải cho nhau hiểu về cái mô hình rễ. Và rõ ràng cái mô hình rễ này nó làm cho mọi thứ đơn giản hơn rất là nhiều. Nó làm cho chúng ta có thể hình dung được cái con đường mà chúng ta cần đi để đạt được cái chúng ta muốn. Tại vì nó bứt ra, nó xây dựng nên một cái nền rất là vững. Cái nền đó bắt đầu từ dễ tới khó, đúng không? Mình nhìn mình thấy nó rất là chắc chắn. Các bạn tưởng tượng mà các bạn thành lập một công ty á, mà cái nền tảng của các bạn mà nó chắc như cái rễ này á, thì các bạn khó thất bại lắm. Thành ra cái mô hình rễ của cái bước số 3 là một trong những cái quan trọng lắm. Tuy nhiên, tuy là cái rễ này nó giúp chúng ta dễ hơn rất là nhiều rồi, nhưng nó vẫn khó. Chữ khó này tôi nói tôi ngập ngừng luôn á. Tại vì nó khó thiệt các bạn. Cái rễ này nó chỉ giúp chúng ta dễ được một nửa thôi, còn một nửa nó vẫn khó. Và đấy là lý do cái bước số 4 này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một cái đòn bẩy, một cái thứ mà chúng ta bám vào đấy để làm cho cái bản đồ rễ, cho cái sự hành động của chúng ta trong thực tế nó dễ hơn nhiều. Cái đòn bẩy đó là gì? Đó chính là một cái mà có thể các bạn không tưởng tượng ra đó. Nhưng với tôi hầu như chỉ có duy nhất một đòn bẩy này là hiệu quả thực sự khi các bạn mới bắt đầu trên cái hành trình đạt được cái các bạn muốn. Gần như chỉ có một đòn bẩy thôi. Sau này khi các bạn thành công thì có thể sẽ còn nhiều cái đòn bẩy khác để giúp các bạn đạt được cái các bạn muốn. Nhưng thời điểm hiện tại duy nhất một đòn bẩy thôi với người mới. Đó là gì? Đó là thời gian. Thời gian là bạn của chúng ta. Thời gian giúp chúng ta vô cùng nhiều. Và thời gian làm cho cái bản này trở nên rất dễ dàng trong mắt của các bạn. Tôi sẽ giải thích chuyện đó từ từ. Bây giờ tôi phải nói cái ý này trước. Nhiều người lạ lắm. Nhiều người coi thời gian như là kẻ thù của họ vậy. Ủa gì kỳ ấy? Họ làm cái gì họ cũng sợ lâu lắc, cũng sợ tốn thời gian. Nhưng mà thưa các bạn, tôi kịch liệt phản đối cái tư tưởng đó. Với tôi, thời gian là bạn, không bao giờ là thù. Tại vì sao? Nó làm cho mọi thứ trở nên rất dễ dàng. Bây giờ tôi lấy một thí dụ. Ví dụ tôi được giao làm một cái báo cáo rất là phức tạp, và người ta cho tôi chỉ có một ngày để làm. Một ngày à? Thì đảm bảo với các bạn tôi sẽ phát điên lên, tôi sẽ khùng luôn. Thậm chí tôi không ngủ để mà tôi làm cái đó cho xong.
mà ra cái sản phẩm chưa chắc là tốt. Nhưng mà ngược lại bây giờ giả sử đừng cho tôi 1 ngày mà cho tôi 1 tuần đi. Mỗi ngày tôi làm nhơ chút. Mỗi ngày tôi làm miếng. Tôi không có lao lực, tôi không có bị quá stress, tôi không có bị kiệt sức. Thậm chí tôi làm xong trước thời hạn. Nhưng mà cái sản phẩm tốt hơn rất nhiều so với 1 ngày lao lực. Thì tại sao tôi lại làm tốt được như vậy? Vì có thời gian đấy. Vì thời gian rõ ràng là cái đòn bẩy. Nên hãy nhớ kỹ giùm tôi, thời gian là bạn của chúng ta. Và phải biết tận dụng thời gian để làm cho mọi thứ phức tạp, căng thẳng và mệt mỏi trong cuộc sống này trở nên dễ dàng. Vậy thì bây giờ quay trở lại với vấn đề làm sao để sử dụng thời gian để đạt được tất cả những thứ ở trên cái bảng này đây. Rồi bây giờ các bạn quay trở lại với cái mô hình rễ ha. Nhìn vào cái bảng đi. Các bạn sẽ thấy là ở cái mục bên phải có cái biểu tượng đồng hồ, kèm theo đó là một khoảng trống. Đó là nơi mà chúng ta sẽ gán thời gian cho từng công việc mà chúng ta làm. Từng công việc để đạt được cái chúng ta muốn đấy. Phải có thời gian. Thời gian làm cho mọi thứ dễ dàng. Mới nói xong đúng không? Vậy thì bây giờ hãy gán đi các bạn. Gán vào đó một khoảng thời gian mà các bạn cho rằng là đủ để các bạn quen với cái nhiệm vụ đó. Là đủ để các bạn thành thạo nó. Và ơn giời, cái mức độ thấp nhất của cái mô hình rễ này chính là cái dễ nhất. Nên gán thời gian vào. Vốn nó đã dễ, bây giờ có nhiều thời gian hơn để làm. Mỗi ngày một chút thì nó lại càng dễ hơn. Và nó đã được kéo xuống cái mức gần như không hề mất sức và không hề lao lực các bạn. Ví dụ bây giờ cái dưới cùng là số 1 đi đúng không? Tôi sẽ gán là 1 tuần. Vậy thì bây giờ 1 tuần tính từ bây giờ tôi chỉ tập trung một nhiệm vụ duy nhất là để ý, không ngồi lâu thế thôi. Tôi có thể đặt báo thức là sau 25 phút, sau 30 phút, sau 45 phút nó reo một cái, tôi đứng dậy tôi đi toilet, đại khái như vậy. Đó, đại loại như vậy thôi. Sau 1 tuần kể từ bây giờ chỉ tập trung duy nhất một mục tiêu là không ngồi lâu để giảm cân thôi. Vậy thôi. Sau 1 tuần chắc chắn nếu chúng ta để ý liên tục, chúng ta chú ý liên tục thì chúng ta sẽ có cái thói quen là không ngồi lâu. Hết 1 tuần chúng ta đi tới cái nhiệm vụ thứ hai là 2-1. Có nghĩa là tiếp theo chúng ta sẽ vừa làm nhiệm vụ thứ hai và duy trì nhiệm vụ thứ nhất. Lúc này cái việc duy trì nhiệm vụ thứ nhất nó dễ lắm. Tại vì chúng ta đã có 1 tuần chúng ta làm rồi. Nó dần trở thành vô thức rồi. Các bạn hình dung không? Sau 1 tuần thì cái việc đứng dậy và không ngồi lâu nó không còn khó nữa. Vì mình có kinh nghiệm rồi. Vậy thì bây giờ nhiệm vụ thứ hai là ngủ sớm và duy trì cái việc không ngồi lâu. Các bạn thử coi, gán cho nó bao nhiêu tuần để cho nó dễ thì tôi nghĩ là 1 tuần là được rồi. Quan trọng là sự chú ý của các bạn. Hãy tập đi ngủ sớm trước 30 phút chẳng hạn. Và tôi cũng có chỉ cái bài này rồi. Có thể các bạn coi lại nha. Ráng đi ngủ sớm chút đi. Ngủ trễ nó mập. Nghe tưởng chơi nhưng mà thiệt. Ngủ trễ nó mập. Vậy thì bây giờ vừa không ngồi lâu mà vừa ngủ sớm, duy trì hai cái này trong vòng 1 tuần nha. Vậy thì bây giờ qua tới nhiệm vụ tiếp theo. Hết 1 tuần chúng ta lại qua tiếp một cái bậc cao hơn của cái mô hình rễ này là 3-2-1. Lúc này nó xuất hiện một cái nhiệm vụ mới là không ăn vặt. Thì mình cũng phải tập trung sự chú ý, không được ăn vặt. Thực ra các bạn, khi mà nó qua một cái giai đoạn mới thì gần như cái sự chú ý khó nhất của mình là với cái nhiệm vụ mới thôi. Ở cái tình huống này là nhiệm vụ thứ 3 thôi. Còn hai cái nhiệm vụ kia nó đã quen rồi. Đặc biệt là cái thằng nhiệm vụ số 1 không ngồi lâu á. Lúc này mình đã có 2 tuần kinh nghiệm rồi, đúng không? Mình đang ở giai đoạn số 3 mà. Lúc này mình đã có 2 tuần kinh nghiệm rồi. Nên mọi thứ nó càng ngày càng dễ. Và với cái thằng mà ngủ sớm mình cũng đã có 1 tuần kinh nghiệm rồi. Cái gì mà mình có kinh nghiệm là mình quen, mình thấy nó đơn giản. Con người nó hay chỗ đó. Và ngay cả cái nhiệm vụ mà kìm lại không ăn vặt á, lên cái bước số 4 là bắt đầu nó dễ lại một chút. Lên cái bước số 5 bắt đầu nó dễ lại một chút. Đó là cái hay đó. Những thứ đã làm rồi, những thứ cũ rồi, những thứ của tuần trước nó không còn khó nữa. Mình có kinh nghiệm rồi thì thôi bây giờ mình gán vô đi. 3-2-1 bắt đầu nó cũng không quá khó. Mình có thể chỉ cần hạn chế ra ngoài để mà không ăn vặt. Hoặc là lưu để một cái hình nền điện thoại là nhắc mình không được ăn vặt vì mục tiêu giảm cân. Mình phải cố gắng. Và lúc nào cũng phải nhìn lại cái bảng này. Tôi đã ở cái bước số 3 rồi. Tôi đã ở cái rễ thứ 3 rồi. Tôi không thể nào mà bỏ cuộc được. Vì nếu bỏ cuộc, công sức của tôi nó bị xóa sổ hết. Không, nhất quyết là không được bỏ cuộc. Vậy thì bây giờ gán vô 3-2-1. Mất 1 tuần để làm. Rồi bây giờ mình lên thêm cái nữa. 4-3-2-1 thì hơi khó rồi. Bắt đầu nó thêm cái tập thể dục. Hơi khó rồi. Thì mình sẽ cần 2 hoặc là 3 tuần để nó dài hơn. Càng lên trên nó càng dài các bạn nha. Vì chúng ta sẽ nhiều thứ cùng lúc thì nó làm cho mọi thứ khó khăn.
Ví dụ ở cái bước thứ tư, thực chất là có 4 điều các bạn làm, nhưng mà 3 thằng sau các bạn có kinh nghiệm rồi, nó không quá khó nữa. Các bạn cứ tập trung vô cái thằng bước thứ tư đi. Còn 3 thằng kia mấy tuần trước chạy sao bây giờ chạy y chang vậy. Thì ở cái này tôi gán nó 2 tuần. Thì mình lên được bước thứ tư. Còn cái bước thứ 5 thì bắt đầu nó khó. Mình cho nó 4 tuần đi. Vì có thể mình làm nó hơi chệch choạc thì thôi 4 tuần để mà làm quen. Và trời ơi, tới cái bước này rồi là ngon. Tới bước này rồi là bá cháy bùa chét. Là hơi bản lĩnh rồi đó. Là hơi đỉnh rồi đó. Là hơn khối người rồi đó. Đáng để hy sinh các bạn. Thời gian nó làm cho mọi thứ dễ dàng hơn. Đâu có làm cùng hết lúc đâu. Nhưng mà cứ nhẹ nhích là vô đối. Không ai chơi lại mình đâu. Đó là cái cách mà chúng ta gắn thời gian vào đấy. Và sau khi mà gắn xong thời gian rồi, bắt đầu thực hiện. Mọi thứ dễ hơn nhiều. Mô hình rễ làm cho mọi thứ dễ. Và thời gian làm cho mọi thứ dễ. Thời gian mang cho chúng ta kinh nghiệm, mang cho chúng ta cái quyền mỗi ngày làm một chút. Và thế là chúng ta vẫn đạt được 5 thứ này. Rất đáng ngưỡng mộ. Các bạn phải coi cái ví dụ này cho kỹ. Để một chút xíu nữa qua ví dụ về tiền, các bạn sẽ thấy cái mô hình rễ mà cộng với thời gian là nó vô đối như thế nào. Và gần như mọi thứ tôi đạt được đều ít nhiều dính tới cái này. Khẳng định với các bạn, cuộc đời của các bạn bắt đầu sáng lên rồi đó. Các bạn bắt đầu muốn cái gì thì đạt được cái đó rồi đó. Và bây giờ sau khi mà 4 tuần với cái bước cuối cùng thì nhiệm vụ của các bạn là duy trì. Thì tôi không kể ra cái thời gian sau 4 tuần này, vì tôi cho rằng khi các bạn đã cố gắng đủ thì 5 thứ này các bạn đều đã có kinh nghiệm. Các bạn đã tốn rất nhiều tuần để làm. Một là có kinh nghiệm, hai là không quá khó khăn để làm nó nữa, thì hãy duy trì đi. Lúc này các bạn đã nhú lên được khỏi mặt đất rồi đó. Của cái mô hình rễ, các bạn như một cái hạt giống ở dưới lòng đất. Các bạn nhú lên từ từ. Và bây giờ các bạn đã nảy mầm. Thì nhiệm vụ tiếp theo là hãy duy trì 5 thứ này đi. Mình đã dày công mình nảy mầm, thì bây giờ hãy duy trì nó đi. Ngày nào cũng làm, ngày nào cũng nỗ lực, ngày nào cũng cố gắng. Nó sẽ lớn lên, nó sẽ phát triển. Và nó trở thành một cái cây to ơi là to. Và đến một lúc nó ra một cái trái mà vượt khỏi cái sự kỳ vọng của các bạn luôn. Đó là sao? Bạn đặt mục tiêu là giảm cân, nhưng bạn không chỉ đạt được một cái giảm cân, mà bạn còn đạt được những thứ về sức khỏe, sự minh mẫn tinh thần, rồi gì nữa, thậm chí là một cơ thể đẹp nếu mà mình duy trì điều đó. Thành ra cái điều này rất quan trọng. Khi các bạn nảy mầm nó nhú lên thôi là các bạn đã thành công rồi. Nhưng đời này còn thưởng cho những người biết cố gắng nhiều lắm. Đợi nó ra trái đi rồi các bạn sẽ thấy nó khủng khiếp như thế nào. Rất nhiều cái trái các bạn không chờ, các bạn không kỳ vọng mà nó lại tới với mình. Nên thôi nha, cái mô hình rễ này nhớ cho kỹ nha ha. Ok, trước khi mà chốt lại phải nói một câu này trước. Luôn luôn kiếm lại và nhìn cái mô hình rễ này nha, để biết mình đang ở đâu và không bỏ cuộc. Nhiều khi mình không có mô hình này á, mình lên tới bước thứ tư cái mình chán quá mình bỏ. Tại vì mình không ý thức mình đang ở đâu. Trong khi bây giờ có cái tờ giấy này rồi, mình nhìn mình thấy mình ở bước thứ tư, mình tiếc lắm nếu mà mình bỏ cuộc. Đương nhiên nó còn bản lĩnh của mỗi người, nhưng mà có cái này nó giúp các bạn tăng hơn rất nhiều. Và mọi thứ trong cuộc đời này đều trải qua cái điều đó. Nhớ kỹ nha ha. Ok, như vậy đó là cái công thức muốn gì được nấy. Đương nhiên trong đầu của các bạn sẽ còn nhiều cái sự lấn cấn, nhiều cái sự thắc mắc. Thì bây giờ tôi sẽ giải thích ngay ở phần tiếp theo, trước khi qua một cái ví dụ vạn người mê. Đó là ví dụ có liên quan tới tiền ha. Vạn người mê, nhưng làm ơn đừng có tua qua đó liền. Tại vì những thắc mắc mà các bạn sẽ coi tiếp theo đây sẽ liên quan rất mật thiết tới cái việc các bạn có hiểu cái ví dụ về tiền bạc đó hay không. Nên đừng bỏ qua làm ơn nha. Xem tiếp nha. Let's go. Thí dụ bạn đang coi video một cách ngon lành, rồi tự nhiên bạn bận đột xuất, bạn không thể coi hết video được. Bạn muốn lưu cái video này lại để khi nào rảnh bạn coi tiếp. Thì cách làm rất đơn giản thôi các bạn. Các bạn giữ ngón tay ở nút lưu ngay bên dưới video này, sau đó tích vào xem sau và bấm xong là ok. Và cái cách để khi mà chúng ta rảnh chúng ta coi lại cái video này thì như thế nào? Rất là đơn giản thôi. Các bạn bật cái app YouTube lên, sau đó các bạn chọn cái tab thư viện và kéo xuống chọn xem sau, thì cái video chúng ta lưu nó sẽ hiện ở giữa ở đây. Hello các bạn, đây sẽ là cái phần mà tôi tiên đoán những cái điều lấn cấn còn trong đầu của các bạn, và tôi sẽ trả lời từ từ những cái này ha. Cái thắc mắc đầu tiên mà tôi nghĩ rất nhiều người đang có trong đầu, đó là nếu cái mục tiêu của tôi mà nó quá khó, nó vượt qua khỏi 5 cái thành tố, 5 thành phần thì phải làm sao? Đơn giản thôi. Lúc đầu hãy chọn ra 5 cái mà các bạn cảm thấy là thiết thực nhất, và nếu được thì dễ nhất đi. Làm cho xong 5 cái này đi, thành thục đi.
Khi mà thành thục 5 cái này rồi á, hãy qua cái thứ 6. Qua cái thứ 6 bằng cách nào? In thêm một tờ giấy mới nữa, và xem như là mình đang chuẩn bị gieo một hạt giống mới. Thì hãy quay lại cái mô hình y như đầu. Đương nhiên, khi mà mình có một cái tờ giấy mới, đừng quên hãy vẫn duy trì những thứ đang làm của tờ giấy cũ. Và cái việc duy trì thực ra nó không khó, vì tôi nói rồi, mình có kinh nghiệm thì mọi thứ luôn luôn dễ. Tôi khẳng định các bạn điều đó. Các bạn đã làm kế toán, các bạn biết là kế toán khó cách mấy đi, đúng không? Khó vô cùng, nhưng mấy ông kế toán có kinh nghiệm, đồng ý là vẫn khó đó, nhưng mà mấy ông vượt qua dễ ẹc à. Tại vì sao? Họ có kinh nghiệm. Thì bây giờ áp dụng cái này y chang đấy nha. Khi mà những cái yêu cầu, những cái hành động mới xuất hiện mà các bạn cần bồi thêm, hãy lấy một tờ giấy mới và hãy điền lại. Vẫn gán thời gian, vẫn làm mọi thứ như bình thường, và hãy duy trì cái tờ giấy cũ của các bạn ha. Đó là thắc mắc đầu tiên. Thắc mắc thứ hai là sẽ cũng có người hỏi, ủa thí dụ như bây giờ ở cái bậc thứ 5 của cái rễ á, nó có cái là ăn kiêng á, thì bây giờ tôi không biết ăn kiêng như thế nào, thì sao tôi biết tôi làm? Thì thưa với các bạn phải hiểu rõ cái điều này. Cái bảng này, cái hành động chúng ta làm, nó cộng hai thứ vào, học và hành. Ví dụ bây giờ cái đầu tiên đi, không ngồi lâu, đúng không? Thì cái này có cần học không? Nó quá dễ, thì chúng ta bắt đầu chúng ta hành liền, chúng ta làm liền, không cần học. Nhưng ở cái bước thứ 5, nó là ăn kiêng, thì bây giờ mình cần phải có một cái thực đơn chứ. Thì các bạn hoàn toàn có thể khoan hãy làm mà hãy học trước. Có thể cái ngày đầu tiên của cái tuần đó, các bạn dành thời gian, các bạn lên Google, các bạn đọc về một chế độ ăn kiêng phù hợp là được rồi đấy. Tới ngày hôm sau, bạn có thể đọc tiếp để nắm rõ, hoặc là mua sách về đọc. Một tuần đầu tiên có thể chỉ cần nghiên cứu thôi, và qua tới cái tuần thứ 2 mình mới bắt đầu mình thực hành. Hoặc là nhanh nhất có thể các bạn đi tới những cái viện dinh dưỡng để đo này đo nọ, và hãy yêu cầu họ, anh chị có thể thiết kế cho em một cái thực đơn phù hợp với em để ăn kiêng đó. Cái này là cái mà tôi khuyến khích nhất các bạn, nhanh nhất và cũng chả tốn bao nhiêu tiền. Họ đo cho chúng ta hết tất cả mọi thứ, và gần như là các bệnh viện đều có. Thì nếu mà một cái việc gì đó mình không biết thì mình học trước, sau đó tới hành nha. Nên nhớ nha, 5 bước hành động này trong từng cái nó vừa có học và vừa có hành. Quan trọng là các bạn phải biết được các bạn đang ở khúc nào, đang ở đâu. Thế thôi nha. Bây giờ qua tới cái thắc mắc thứ 3. Cái thắc mắc này bảo đảm nhiều người thắc mắc lắm nè. Ok, đây là một cái thắc mắc mà tôi tin rất nhiều bạn, nhất là những người xem bài giảng nhiều của tôi đấy, sẽ có. Là sao? Họ sẽ nói rằng, ủa sao cái bài này nó mâu thuẫn với lại những cái bài nào đó mà tôi đã dạy. Ví dụ như cái bài về muốn giỏi toàn diện đấy. Thì bây giờ tôi sẽ giải thích rất rõ ràng cái điều này để các bạn hiểu nha. Tôi luôn muốn các bạn phải hiểu cái chỗ này. Vì khi mà có những cái mâu thuẫn xuất hiện, đồng nghĩa với niềm tin của các bạn bị lung lay. Nên nãy giờ nếu các bạn có coi mà nó hơi mơ hồ, làm ơn khúc này hãy coi kỹ. Nếu các bạn đang đặt tốc độ là 2x, tức là đang coi nhanh, làm ơn xin các bạn luôn hãy đặt tốc độ 1x như bình thường để nghe cái phần này nó rõ. Sau khi nghe xong phần này, hãy bật tốc độ nhanh như bình thường hồi nãy giờ các bạn bật, không sao cả nha. Bây giờ tôi giải thích tại sao lại có sự mâu thuẫn giữa các phương pháp. Vì thứ nhất, không bao giờ có một phương pháp hiệu quả với tất cả mọi người. Đó là lý do tôi muốn mang lại cho các bạn nhiều phương pháp. Nó như là một cái buffet vậy. Bạn xem bài kia, bạn không hiểu, bạn không làm được, thì bạn có bài này bạn làm. Biết đâu cái bài này mới là cái phù hợp với mình nha. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai, ngay cả trong chính chúng ta, từng giai đoạn, từng độ tuổi cũng có những thay đổi về phương pháp nữa các bạn ơi. Ví dụ 23 tuổi các bạn xài phương pháp A, rồi tới 29 tuổi các bạn xài phương pháp B, rồi tới năm 36 tuổi các bạn sẽ xài phương pháp C. Chính bản thân chúng ta từng giai đoạn, từng môi trường, từng điều kiện nó cũng có những phương pháp khác. Làm gì có một cái phương pháp bất biến suốt cuộc đời của mình. Cái cốt lõi của sự học, sự ham học hỏi, của sự muốn phát triển bản thân là cái bất biến. Nhưng từng cái giai đoạn nó khác, giống như trong đá banh đó. Gặp đội mạnh thì đá khác, gặp đội yếu thì đá khác. Thì cái sự linh hoạt, chúng ta biết càng nhiều để chúng ta áp dụng từng giai đoạn là điều rất nên nó đâu có mâu thuẫn gì, đúng không? Khi nào mà khùng nhất là đi áp dụng hai cái hệ thống, hai cái phương pháp cùng một giai đoạn thì mới khùng thôi. Còn từng giai đoạn áp dụng một cái, ổn, fine, không có gì bậy đâu nha. Bản thân tôi xài rất nhiều công thức, xài rất nhiều hệ thống, rất nhiều mô hình để phát triển bản thân. Tôi ổn mà, tôi đâu có bị gì đâu. Vì từng lúc, từng giai đoạn mình sẽ có cái công thức phù hợp nhất với mình nha. Có nhiều đường đi đến đích mà, đúng không? Lo gì? Và cái điều thứ ba cũng rất quan trọng. Đây là cái mà tôi muốn nhất nè. Biết đâu
Sau khi mà xem nhiều cái phương pháp, các bạn sẽ tổng hợp lại thành một cái hỗn hợp phương pháp hiệu quả của riêng các bạn. Đây là điều tôi thích nhất. Các bạn có thể xem phương pháp A, các bạn thấy các bạn chỉ cảm được nửa thôi, ok, các bạn lụm nửa. Rồi các bạn xem phương pháp C, các bạn chỉ cảm được 1/3, ok, các bạn lụm được 1/3. Rồi các bạn đưa kinh nghiệm sống của các bạn vào. Cuối cùng hết A, B và cái kinh nghiệm sống của các bạn nó trộn lại, nó trở thành một công thức riêng của bạn, hiệu quả nhất với bạn và bạn thoải mái nhất khi áp dụng. Đó là cái tôi muốn nhất. Bạn đã tạo được một cái hỗn hợp, một cái công thức thành công của riêng bạn. Đó là cái tôi muốn nhất đấy, đúng không? Nên là sẽ có rất nhiều phương pháp được giới thiệu là như thế. Nó không hề mâu thuẫn, mà nó có ý đồ đằng sau đó hết. Nên làm ơn nhớ nha, cái chỗ giải thích thứ ba này là cái tôi rất tâm huyết và tôi muốn các bạn phải hiểu cho nó kỹ. Không có cái gì mâu thuẫn cả, chỉ là chúng ta chưa có cái góc nhìn đủ rộng để hiểu nó là cái gì thôi, không hề mâu thuẫn. Ok ha, bây giờ qua tới cái giải đáp thắc mắc tiếp theo. Cái thắc mắc cuối cùng, thắc mắc thứ tư, nó lại ngược lại hoàn toàn với cái thắc mắc thứ ba. Hồi nãy thì mọi người hỏi là ủa sao nó bị mâu thuẫn, nó khác với những thứ mà tôi dạy. Thì bây giờ sẽ có người hỏi ủa sao nó giống với những cái đã dạy. Thì tôi rất muốn các bạn cũng phải nghe kỹ cái này. Chúng ta phải nhìn một phương pháp như một hệ thống. Trong hệ thống đó có nhiều thành phần, nhiều thành tố. Ví dụ như trong cái phương pháp muốn gì được nấy mà tôi đang chỉ các bạn trong cái bài này á, nó là một hệ thống 4 bước và trong từng bước nó có từng cái nhỏ nhỏ để chúng ta lưu ý. Nên phải xem tổng thể nó là một hệ thống. Các bạn đừng cắt một cái bước nào đó bất kỳ và đi so sánh với một cái hệ thống khác. Nó khập khiễng lắm. Ví dụ bây giờ các bạn ăn phở, các bạn thấy cộng hành. Cái cộng hành trong cái tô phở nó hoàn toàn khác với cái cộng hành ở trong một cái nồi cá kho. Mặc dù nó vẫn là một cộng hành, nhưng mà về tổng thể một cái hệ thống thì hệ thống bên đây là hệ thống phở. Hệ thống bên kia nó hòa với cá, nó hòa với nhiều thứ khác, nó là cái hệ thống cá kho. Đâu có giống nhau đâu. Nên là hãy xem một cái hệ thống. Và tôi khẳng định với các bạn, không bao giờ tôi giới thiệu đến các bạn hai hệ thống giống nhau. Không bao giờ có chuyện đó. Chỉ có hai hệ thống khác nhau, nhưng có thể trong từng hệ thống nó sử dụng một cái thành phần nào đó phổ biến. Nên đừng có hiểu lầm nha. Ok, tôi hy vọng là tới lúc này các bạn sẽ không còn bất cứ một cái sự lăn tăn, một cái sự thắc mắc nào cả. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái ví dụ thứ hai, đó là ví dụ về tiền. Yeah. Và đương nhiên các bạn cho phép tôi sẽ đi nhanh chút xíu ở cái ví dụ thứ hai, vì tôi mặc định hiểu rằng hồi nãy giờ các bạn đã coi ví dụ số 1 rất rõ rồi. Thì bây giờ qua tới ví dụ thứ hai tôi sẽ đi rất nhanh. Tại vì sao? Kinh nghiệm làm cho chúng ta làm mọi thứ dễ dàng. Nếu các bạn xem chăm chú hồi nãy giờ thì tôi có nói nhanh cách mấy các bạn cũng hiểu. Các bạn đã thấy sự vi diệu của sự tập trung rồi đó. Ai coi ẩu ráng chịu. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái ví dụ thứ hai các bạn nha. Ví dụ liên quan tới tiền nha. Và như mọi khi, để các bạn dễ hình dung, thì tôi sẽ lấy một cái ví dụ có hoàn cảnh, có bối cảnh. Thì chúng ta sẽ rất dễ chăm chú và nhập bản thân mình vô cái trường hợp đó. Và cái việc học nó sẽ dễ hơn rất là nhiều, đúng không các bạn? Thì bây giờ giả sử ha, có một cái chị kia tên là Tí đi ha. Các bạn thấy mà bài giảng của tôi vòng vòng toàn tèo tí te không hà. Tôi thì cũng xuất thân, nó chả có sang trọng gì đâu, quê mùa. Mà từ nhỏ tới lớn toàn là tèo tí te không. Thành ra các bạn thấy là những cái nhân vật này cứ xuất hiện đi xuất hiện lại, cảm thấy nó gần gũi, nó vui lắm ha. Chắc là các bạn thấy tôi lạc đề rồi đó. Tôi cố tình mà, thôi giờ mới quay trở lại nè ha. Chị kia tên Tí, chị làm nhân viên văn phòng. Lương của chị thì nói chung là cũng không có đủ sống, chưa có dư dả, chưa có thoải mái được. Mà bây giờ chị còn độc thân, vài năm nữa chỉ lập gia đình, rồi có con có cái nữa. Mọi thứ trời ơi, nó rối nùi luôn á. Thành ra cái nhu cầu của chị này là cần kiếm thêm thu nhập. Mà bây giờ chị kiếm khắp nơi, chỉ dòm tới dòm lui thì chị thấy là bây giờ người ta kinh doanh online, người ta kinh doanh ở trên mạng nhiều quá. Thì chị cũng muốn thử sức nha. Thì bây giờ mục tiêu của chị này là gì? Nhớ không? Bước 1, xác định mình muốn cái gì. Nếu bạn là chị Tí thì bạn muốn làm sao? Thì bây giờ quá rõ ràng rồi. Bạn sẽ muốn mở shop online và kiếm được thu nhập tầm trên 5 triệu một tháng. Mới đầu có thể muốn vậy thôi. Còn đương nhiên tùy người, có người thì thích thì muốn nhiều hơn, ai cấm ha. Nhưng mà trong tình huống này tôi chỉ lấy một cái ví dụ rất là thấp thôi. Với một cái người rất là mới, chưa hề có kinh nghiệm gì và muốn rẽ ngang thì mở shop kinh doanh online, rồi sau đó lời tầm sương sương,
5 triệu một tháng ha. 5 triệu một tháng trước đi, rồi từ từ tính sau nha. Ok, đó chính là cái mục tiêu, cái mà chị Tí chỉ muốn. Bây giờ mình sẽ qua tới bước thứ hai các bạn nha. Và các bạn nhớ kỹ nha, nhớ kỹ dùm cái 5 triệu này là chị Tí thôi, tại chị ở quê. Còn các bạn ở thành phố thì các bạn thích, các bạn cứ đặt mục tiêu 10 triệu, không ai cấm hết ha. Giờ qua tới bước thứ hai coi. Đây là bước thứ hai. Các bạn còn nhớ bước thứ hai là gì không? Hãy chia ra cái mục tiêu của mình á. Hãy xác định 5 cái điều cần thiết nhất phải làm để đạt được cái mục tiêu đó. Và cái bước này cũng rất dễ thôi. Nếu các bạn đã có kinh nghiệm rồi, các bạn hoàn toàn có thể tự thiết lập 5 cái hành động để đạt được cái mục tiêu là mở một cái shop bán hàng thành công và kiếm ít nhất là 5 triệu đồng một tháng. Còn nếu các bạn chưa có kinh nghiệm, các bạn chưa có biết mô tê gì thì có gì khó đâu. Lên Google có thể gõ đại khái một cái từ khóa giống như là kinh doanh online cần cái gì, hoặc là mở shop bán hàng online cần cái gì. Gõ và đọc chơi như đọc báo thôi là biết liền à. Là dư sức biết 5 bước cần thiết đầu tiên để mở một cái shop thành công là gì nha. Thì bây giờ ví dụ tôi là chị Tí thì tôi chả biết mô tê khỉ gió gì hết. Tôi cứ Google mấy cái từ khóa nãy giờ rồi tôi đọc chơi. Sau đó tôi lựa ra 5 cái hoạt động, 5 cái hành động mà tôi nghĩ là phù hợp nhất với tôi, một cái đứa chả biết mô tê trời đất. Thì đầu tiên, một trong 5 là đầu tiên là nhập hàng. Rồi tôi thấy người ta cũng quảng cáo bán hàng đồ, tiếp thị bán hàng đồ cũng nhiều. Thì thôi bước thứ hai là quảng cáo tiếp thị. Quảng cáo rồi xuyệt một cái tiếp thị cho nó chắc ăn. Tại tôi biết nhiều người khó lắm, thế nào cũng bắt bẻ hà. Nên thôi, quảng cáo, xuyệt tiếp thị nó mới đúng ha. Rồi giờ bán hàng, đúng không? Phải có công đoạn bán hàng, công đoạn sale đấy. Ủa, hình như quên, còn tìm nguồn hàng nữa. Đó là cái thành phần thứ tư, tìm nguồn hàng nữa. Rồi, thiếu, còn cái cuối nữa là lập shop. Lập shop là gì? Là lập trang web, lập trang Shopee, lập trang Facebook, kênh YouTube nếu cần, nếu có. Đấy. Các bạn thấy không? Chơi thôi là xong bước số 2. Chơi thôi là ra 5 cái rồi. Thì bây giờ mình sắp xếp lại đi, để chút xíu nữa qua cái bước số 3. Cái bước bản đồ, cái mô hình rễ cây á, thì mình dễ đưa nó vô, để chút mà phải ngồi sắp xếp mệt ha. Thì bây giờ 5 cái này mình sắp xếp lại từ dễ tới khó đi, thì nó cũng dễ ẹt. Giờ tôi sắp xếp luôn ha, tại vì các bạn cũng có kinh nghiệm coi rồi, còn gì nữa đâu khó. Bước số 1, nó cần thiết nhất mà nó cơ bản nhất. Thì thôi tôi chọn cái đầu tiên là tìm nguồn hàng đi ha, tìm nguồn hàng. Tại vì phải có hàng trước, rồi mấy cái sau nó mới chạy ra, nó mới tính được. Chứ bây giờ chưa biết bán cái gì thì nghĩ tới quảng cáo, nghĩ tới marketing đồ, bán hàng đồ nó hơi sớm, đúng không? Thì thôi, cái đầu tiên cần làm là tìm nguồn hàng. Cái thứ hai là nhập hàng. Mình cần biết về nhập hàng, đúng không? Có sản phẩm cần kinh doanh rồi thì phải kiếm cách nhập, kiếm cái đường nào nhập nó về, đúng không? Đó, các bạn thấy phù hợp không? Quá phù hợp. Cái đường dây này quá phù hợp luôn. Cái thứ ba là lập shop. Thì cái này cũng tương đối dễ, bao gồm lập trang web rồi, hoặc là lập trang Shopee, rồi lập trang Facebook đồ này nọ. Thì cái này tôi thấy người ta làm hà rầm mà. Tôi thấy cái này cũng khá dễ. Nó không cần trí tuệ, nó không cần phải dữ dội trí thông minh gì đâu. Cái này chỉ cần một chút xíu kỹ năng chịu khó là làm được thôi. Cái này là đổi thời gian ra những cái shop trên mạng đấy ha. Thì bây giờ cho cái này vô bước thứ 3 đi. Bước thứ 4 là bắt đầu nghiên cứu về quảng cáo tiếp thị. Và bước thứ 5 là bán hàng. Bán hàng ở đây là những cái bán hàng mà tương tác đó các bạn. Bao gồm tư vấn, bao gồm chat, bao gồm thuyết phục làm sao cho mình chốt đơn để cho người ta nghe mình tư vấn mà người ta mua luôn á. Đó, mình cũng phải học về cái đó chứ nha. Và các bạn nhớ nha, bước này chỉ mới liệt kê ra thôi, chưa làm gì đâu. Phải nhắc hoài cái này để các bạn cứ căng thẳng ha. Ok, đây là bước số 2. Giờ mình qua bước số 3 ha. Ok la. Bây giờ sẽ là bước số 3. Bước số 3 nó chỉ mất thời gian ở cái ví dụ đầu thôi, tại vì các bạn chưa biết cách đọc cái bảng này. Còn ở cái ví dụ số 2 này tôi mặc định là các bạn đã coi rất chăm chú ví dụ 1. Còn ví dụ các bạn chưa coi chăm chú ví dụ 1 thì kệ các bạn. Ai biểu coi ẩu chi, mất thời gian coi lại. Học cho các bạn mà. Mấy cái này tôi dạy miễn phí, tôi có lấy tiền đâu. Học cho các bạn nha, chứ không phải học cho cái view. Không phải học để cho cái tiền quảng cáo của tôi đâu, nó chả thấm vào đâu so với những kinh nghiệm này nha. Bây giờ bước số 3, các bạn hãy lấy 5 cái thành tố của bước số 2 và dục vô cái bản đồ này
ở cái vị trí bên trái. Và bây giờ tôi cũng sẽ dục vô luôn cho các bạn xem ha. Rồi bây giờ qua tới bước số 4, xài đòn bẩy thời gian. Rồi ok, đây là bước số 4 rồi các bạn. Một trong những người bạn thân thương của chúng ta trong cái việc này đó là thời gian. Mô hình rễ làm cho mọi thứ dễ một nửa và thời gian làm cho mọi thứ trở nên ít nỗ lực nhất có thể nha. Tôi biết sẽ có nhiều người nói ủa giờ bảo là muốn gì được nấy nhưng mà cuối cùng hết cũng phải làm. Vậy nói dạng chi? Tôi nói trời ơi ông cô nội, ông muốn cái gì ông cũng phải làm. Trên đời này muốn phải làm chứ mấy ông cô nội, ai mang tới cho ăn. Quan trọng là trong lúc mình bế tắc mình chả biết cái con khỉ khô gì cả, có người chỉ mình đường đi là vui rồi. Tôi nói thiệt, quay trở lại thời gian tôi trả quá nhiều cái giá để đi đúng đường. Quá nhiều lần tôi mắc quá nhiều cái sai lầm chết lên chết xuống. Giờ nhìn lại ước gì cái thời mà tôi bắt đầu nó có những cái này. Mà thôi, rất nhiều người chưa bước qua, chưa thất bại, chưa sắp mặt nhiều nên không hiểu được cái giá trị của cái người dẫn đường đâu. Trong lúc bế tắc có người chỉ mình một chút xíu là vui lắm rồi. Và tất cả những bài giảng của Web 5 ngày tôi nỗ lực hết sức để chỉ các bạn một cái đường đi đúng. Còn làm hay không thì các bạn cứ nghĩ về bữa cơm của mình đi. Các bạn cứ nghĩ về con cái của các bạn á. Các bạn muốn nó được học trường ngon, nó được uống sữa xịn, nó được sống trong một cái khu chung cư, một cái khu biệt thự an toàn, lành mạnh. Hay là các bạn muốn nó dính vào những cái môi trường rất phức tạp vì những cái người hàng xóm xung quanh nghèo khó và đầy cái sự rủi ro, cái an ninh nó không tốt vì mình không có đủ điều kiện để sống ở một cái nơi đủ giàu có. Thì cái này các bạn cứ suy nghĩ thôi. Cuộc đời của các bạn quyết định ha. Bây giờ mình quay trở lại với cái phần số 4 này, cũng là cái phần cuối, gán thời gian vào từng cái nhiệm vụ nha. Và phải nhớ nha, từng cái nhiệm vụ này nó bao gồm cả học và làm. Giống như tôi đã nói ở ví dụ 1 đó. Tức là mình chưa hiểu khỉ gì hết thì có thể là cái tuần đầu tiên mình dành ra mình học, rồi sau đó mình bắt đầu mình mới thực hành. Mà cái việc học bây giờ nó quá dễ. Tôi nói đại khái như là cái bước 1 là cái bước tìm nguồn hàng. Bạn có thể lên Google, bạn gõ kinh doanh gì bây giờ. Bạn có thể lên YouTube gõ kinh doanh cái gì bây giờ, mặt hàng nào đang hot. Hoặc bạn cũng có thể nhìn lại cái sở thích của mình đó, mình am hiểu cái gì nhất, mình có thể chọn cái sản phẩm liên quan để mà kinh doanh, nhiều lắm các bạn. Và thôi, tôi xin phép không có nhắc lại ha. Tại vì tôi giảng về chọn nguồn hàng này nọ quá nhiều rồi ha. Các bạn cứ lên YouTube gõ tới gõ lui là thấy cái hình video vàng là cũng ra tôi thôi. Chủ động lên nha. Tại vì những cái video đó nó rất dễ tìm. Thì các bạn phải chịu khó thôi nha. Google và YouTube là hai cái nguồn tài nguyên phải nói là quá tuyệt vời luôn. Không chịu làm nữa thì thôi nha. Thì bây giờ quay trở lại với ở trên đây, mình gán vào cái thời gian. Thì bây giờ cái dễ nhất là tìm hàng đi. Thì tôi thấy là tìm nguồn hàng thì nó thuần về lý thuyết, nó thuần về ngồi một chỗ và suy nghĩ, đúng không? Đã nhập đâu chỉ tìm cái nguồn thôi. Hoặc cùng lắm là chạy ra ngoài chợ rảo rảo. Tôi thấy cái việc này nó nhẹ lắm trong cái việc kinh doanh. Thì bây giờ tôi cho 2 tuần đi. Tuần đầu tiên học và tuần thứ 2 thì thực hành ha. Rồi tới cái dễ thứ 2 là nhập hàng. Thì bây giờ 2 tuần luôn nha. Một tuần đầu kiếm cách nhập hàng, và tuần thứ 2 thử nhập 1-2 sản phẩm nhỏ nhỏ về coi thử xem sao ha. Hoặc là đi ra chợ mua thử luôn. Nhớ nha, các bạn có thể lên YouTube gõ chữ kinh doanh Web 5 ngày, nó ra một nùi bài tôi giảng sẵn, coi như là dâng tận nơi cho các bạn luôn á nha. Và đừng quên nha, khi mà mình lên cái bậc thứ 2 của cái rễ thì mình cũng cần phải duy trì cái việc tiếp tục tìm hiểu về món hàng, tiếp tục học về cái món hàng đó. Ví dụ bây giờ bạn bán son môi đi, thì tới cái mức rễ thứ 2 bạn đã bắt đầu nghiên cứu về cái việc nhập hàng son môi, nhưng hãy vẫn giữ tiếp tục cái thói quen, cái mà mình đã luyện 2 tuần trước, đó là về tiếp tục tìm hiểu sâu hơn về các chủng loại son môi, tiếp tục coi cái màu son nào đang hot, tiếp tục đào sâu vô, đừng có bỏ. Đây phải là những công việc hàng ngày, phải chịu khó như vậy thì mới có tiền nha, chứ không thì vứt hết. Nên nhớ nha, cái nguyên tắc là khi mình làm cái điều thứ 2 mình vẫn phải làm song song cái điều thứ nhất. Nhưng mà tôi lại cũng phải lặp lại, điều thứ nhất bây giờ nó đã không còn khó nữa rồi, vì nó đã qua 2 tuần kinh nghiệm. Kinh nghiệm làm cho mọi thứ dễ dàng, đòn bẩy thời gian làm cho mọi thứ dễ dàng, đúng không? Nên nó không khó đâu, trời ơi. Nhào vô làm đi sẽ thấy nó không khó nha. Rồi bây giờ lên tới cái mức rễ thứ 3. Bây giờ nó vẫn là 2 nhiệm vụ cũ, nhưng mà nó lên thêm một cái nhiệm vụ mới là lập shop. Thì bây giờ tôi cho là 3 tuần đi. Tuần đầu tiên lập một trang web, tuần thứ 2 lập một trang Shopee, tuần thứ 3 học cách lập một cái trang fanpage trên Facebook. Nói một tuần vậy thôi chứ cắm đầu cắm cổ làm nó nhanh lắm. Và hãy nhớ là vẫn duy trì cái kia ha.
cho 3 tuần đi. 3 tuần là quá dư làm cái này rồi nha, mà nó không lao lực đâu. Cho dù các bạn có đang làm công sở thì buổi tối về các bạn vẫn làm được. Tôi nói thiệt, hồi xưa tôi đói gần chết luôn. Sống ở Sài Gòn mà một tuần có mấy chục ngàn mà tôi tự học được mà. Tôi không tin là có ai không tự học được đâu. Thiệt các bạn, chỉ có lười làm hay không thôi, không có chạy đâu khỏi ha. Rồi giờ mình lên mức rễ thứ tư là nó dính tới quảng cáo rồi ha. Tiếp thị thì cái này hơi khó, thì 4 tuần đi. Và mức rễ thứ 5, mức rễ tuyệt vời nhất là mức rễ bán hàng ha. Bắt đầu đã có web rồi, đã có Shopee rồi, đã nhập hàng này nọ rồi, bắt đầu bán thử ha. Thì cái này cho các bạn tầm 4 tuần luôn để mà mình quen ha. Đây chỉ mới giai đoạn tập thôi. Khi mà các bạn có hết 5 kỹ năng này rồi thì các bạn sẽ được đi lên ha. Thì tôi nói rồi, các bạn chưa bán thì các bạn không biết thôi, chứ một khi đã kinh doanh online rồi á, 5 triệu không là cái gì cả. Mà khổ lắm, tôi không dám đặt một cái số tiền lớn, tôi sợ các bạn nói là tôi câu view, khổ lắm. Nên thôi tôi lấy đại con số 5 triệu, mặc dù tôi muốn đặt luôn là 20-30 triệu, nói thiệt. Nhưng mà nhiều khi cái con số ngoài cái thu nhập của bạn nó lớn quá, bạn không tin. Thì thôi lấy con số nhỏ nhỏ thôi, các bạn cứ bắt đầu làm đi rồi các bạn sẽ hiểu những gì tôi nói nha. Thì bây giờ mình đã có thời gian rồi đó. Rồi ok, bắt tay vô làm. Đâu có lao lực gì đâu, mỗi ngày chút. Rồi cái rễ dưới nó bồi đắp cái rễ trên, cái rễ trên nó bồi đắp cái rễ trên nữa. Bắt đầu bạn nhú đầu lên khỏi mặt đất là hay ngon rồi đó. Là tôi nghĩ là bạn bắt đầu bán được rồi đó. Nhưng mà bạn cứ nỗ lực thì có thể cái cây của các bạn nó ra và nó dẫn các bạn tới một cái nguồn thu nhập bạn không tưởng tượng được. Rất nhiều người kinh doanh online lúc đầu họ không bao giờ tưởng tượng được họ kiếm được nhiều tiền đâu. Lúc đầu họ không nhìn thấy đâu, nhưng mà họ cứ cố riết, họ kiên trì và họ có một cái đường hướng làm nó ngon lành thì lụm thôi ha. Ok, như vậy là tôi đã vừa nói qua 2 cái ví dụ của tuần này. Một cái bài khá là dài và rất là cực cho tôi là người giảng, rồi anh em dựng phim, anh em hậu kỳ, rồi các anh em kỹ thuật các thứ. Thì tôi hy vọng là với cái tấm lòng của mình, bạn đã thực sự nắm được cái công thức có thể gọi là dễ nhất có thể để muốn cái gì thì đạt được cái đó nha. Đương nhiên cũng dặn trước luôn, đặt mục tiêu nó phù hợp thôi. Đặt mục tiêu nào mà sử dụng 1 trang bản đồ này thôi. Chứ bạn đặt mục tiêu nào khó quá mà nó cần tới 3 trang bản đồ, nó cần 15 tới 20 cái kỹ năng một lúc là chết, là nó mất nhiều thời gian, nó dễ đuối lắm. Nên thôi, thay vì mới đầu đặt em kiếm 100 triệu một tháng và chưa có một cái kinh nghiệm khỉ gió gì về kinh doanh online thì thôi đặt thực tế lại, đặt 5-7 triệu thôi ha. Vậy thôi. Rồi, như vậy là bài này là móc gan móc ruột ra để hướng dẫn ha. Khang tiếng luôn rồi. Thôi, bây giờ thì tạm ngưng và hẹn gặp lại các bạn trong tuần sau. Chúng ta sẽ có một bài giảng mới các bạn nha. Bye bye.